Em ơi, công trình nào được phép lắp thiết bị báo cháy cục bộ không dây? Xin chào các bạn. Tại phụ lục A tiêu chuẩn TC-VN 3890/2023, phiên bản mới nhất do Bộ Khoa học và Công nghệ ban hành đã quy định rõ các loại công trình và quy mô các loại công trình được phép lắp đặt thiết bị báo cháy cục bộ không dây. Ví dụ như nhà ở riêng lẻ cao từ 7 tầng hoặc 25 m trở lên, nhà ở kết hợp kinh doanh dưới 5 tầng và có khối tích nhỏ hơn 2.500 m khối, nhà trọ, nhà nghỉ, khách sạn dưới 5 tầng và có khối tích nhỏ hơn 5.000 m khối đều là những loại công trình được phép lắp đặt thiết bị báo cháy không dây. Nếu bạn chưa chắc công trình của mình thuộc loại công trình nào tốt nhất, hãy liên hệ với cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương hoặc kỹ sư thiết kế phòng cháy chữa cháy để được tư vấn chính xác nhất. An toàn là trên hết, chọn lắp đặt thiết bị đúng và phù hợp với quy định là điều cần thiết để bảo vệ chính bản thân mình. Thiết bị báo cháy xếp file, thiết bị báo cháy cục bộ liên động không dây có tem kiểm định của cơ quan phòng cháy chữa cháy Bộ Công an luôn sẵn sàng đồng hành cùng bạn. Hãy theo dõi xếp file để nhận thêm nhiều thông tin, kiến thức an toàn về phòng cháy chữa cháy hữu ích bạn nhé.